Thưa quý vị, còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với mẹ chồng và nàng dâu thứ hai để xem có hòa hợp như cặp đầu tiên không nhé. Nãy giờ mình chưa có gì mâu thuẫn nhiều lắm. Dạ. Nhưng mà trong các cặp mà mẹ chồng nàng dâu thì chắc chắn rằng có nhiều mâu thuẫn xảy ra mà xưa giờ giấu. Dạ đúng rồi. Chúng ta sẽ cùng Tìm hiểu nha. Dạ. Chứ trước đấy và bắt đầu ngôn ngữ bảo nó lấy cái này cho mẹ, cái này cái nó không hiểu, nó cứ đúng trớ mặt như vậy. Không làm theo lời thôi. Mời mẹ chồng và nàng dâu thứ hai. Xin mời cô với gái ngồi. Bây giờ thì xin mời cô giới thiệu về mình. Tôi là Nguyễn Thị Hà, quê ở Nghệ An, nhưng mà hiện nay sinh sống ở Sài Gòn đấy. Tôi năm nay 65 tuổi. 65 tuổi. Đã về hưu. Dạ quá. Rồi, xin mời em. Dạ, em chào quý vị khán giả. Em chào MC Hoàng Linh, em chào Lê Lộc. Em tên là Trần Thị Thu Năm. Năm nay em 33 tuổi ạ. Quê ở Trà Vinh ạ. Trà Vinh. Dạ. Cô dâu ở Trà Vinh, mẹ chồng ở Nghệ An. Cái này nó khác nhau rất là nhiều đây nha. Lần đầu tiên thì cô gặp con dâu như thế nào? Nói nhưng mà ấn tượng đầu tiên thì không ấn tượng gì cả. Ấn tượng đầu tiên là không ấn tượng gì cả. Là vì con trai tôi thì cũng lớn tuổi rồi. Thế là mình mà bảo là bố mẹ ơi, đến năm nay con mang một cô bạn gái của con về ăn Tết. Bảo là bạn gái con ở miền Nam. Thì tôi thì muốn lấy con trai là lấy con gái miền quê cho nó nói chung nó theo cái phong tục tập quán cho nó dễ. Miền xa xôi thế này không biết cũng thích hợp với mình cũng thích hợp. Đầu tiên cô thấy con gái con dâu tương lai cảm nhận sao? Bắt đầu mình nhìn thì là nó cũng được, cáo rạo sạch sẽ, trắng trẻo. So với con trai tôi thì là cô xinh hơn con trai tôi. Cao ráo sạch sẽ. Đầu tiên về phải đẹp đẽ sạch sẽ chứ, không lẽ ở dơ về gặp. Cái ấn tượng này thì cũng như người thường được. Hôm ấy cho một bữa gia đình ăn một bữa canh cua, canh riêu cua, thì cả nhà thì ăn đồ mặn và thì ăn chuối, ăn kiểu ăn cháy và không ăn được cả thịt. Cho mẹ một bữa ăn cũng ngon, cũng có cái ấn tượng cô bé này là mặc cái dâu gái miền nào như vậy, biết nấu biết ăn. Nói con nhà tôi thì chưa bao giờ nó nấu cho mẹ một cháy đâu, nhưng nó mới về coi như dẫn về gặp mặt gia đình đầu tiên mà đã thấy thế nó chắc là nó không biết ý. Thì cứ để xem thử thế nào cái đã. Em ơi, khi mà em quen ông xã của em đó, chắc chắn rằng em cũng sẽ có một cái vài suy nghĩ không biết về mình làm dâu thế nào. Nhưng mà em ấn tượng lần đầu tiên mà gặp mẹ chồng như thế nào? Ấn tượng lần đầu tiên em gặp thì em thấy bà cũng hơi nghiêm khắc. Bà cứ hay ngó nhìn. Sợ không? Hơi sợ. Hơi sợ. Dạ. Của em có để ý bà kỹ không? Dạ có. Cũng nhìn ngó cho bà đối xử với mình như thế nào. Đây là một người con dâu miền Tây thì bác đã thay đổi cái suy nghĩ đó chưa? Nhất là chăm ngoan, không có ác cảm như ngày xưa. Vừa hiền vừa ngoan, vừa nhẹ nhàng, biết trên biết dưới. Nhất là hai chị gái, hai bà chị cũng đánh đá. Nói thật con gái tôi có nấu ăn gì đâu, nó lười lắm. Rồi như bác cứ cố con dâu đi là phải gánh hứng nhiều. Mới thay đổi đây. Chứ trước đây và bắt đầu ngôn ngữ. Làm khi mẹ bảo nó lấy cái này cho mẹ, cái này cái nó không hiểu, nó cứ đứng trớ mặt như vậy. Là tại vì người ta không hiểu chứ không dám không muốn làm. Đó. Lên lúc ăn cơm á, mẹ kêu lấy cái đọ, cái đòi, cái xong rồi cái em đứng em cái đọi là cái gì? Gặp con có đứng mình đó bác. Hỏi thì không dám hỏi lại. Cái bà mới quát lên. Cái xong rồi em mới nói không, mẹ ơi cái đọi là cái gì vậy? Cái xong bà mới nói không, cái đọi là cái bát ăn cơm á, cái chén ăn cơm. Dạ. Cái xong em nói rồi trời ơi chết rồi. Làm sao mà mình hiểu. Ôi, có bao giờ cô giận con dâu lắm không cô? Nhiều chứ, bởi vì mới đâu bởi vì nó nói không hiểu tiếng á. Mình thì cứ chơi nó thì cứ đứng trớ mặt rồi cứ nhìn. Chính là cái sai của em ở chỗ á, ví dụ như là mẹ kêu lấy cái đọi á thì cũng phải quay qua hỏi chồng hay là cái đọi là gì anh, chứ đứng như nghệch thế này thì mẹ chồng la là đúng rồi. Cái đó đâu có trách được mẹ, và chính em phải là người thay đổi. Không chứ. chú, con thấy chị có quyết tâm nha. Còn cái chuyện ngôn ngữ là mình sao mình biết được mà mình học. Thì hỏi nói liền, mẹ ơi xin lỗi mẹ, cái đọi là cái gì mẹ? Không có chú, tâm lý của con khi mà mẹ chồng sai là đâu có dám mình trả lời liền vậy được.
chứ không dám cứ đứng mặt trơ trơ về mẹ con tức thêm mà. Đúng rồi, tại vì mỗi lúc nói hay cái chồng kêu hô hỏi ra cái cãi, hỏi thấy ra vô cái đúng cãi, rồi, ra cái xong chồng la hô em là kêu hô gái nam hay cãi nè. Cái xong không tại dám sao em cãi. không nói là ủa con đâu có cãi mẹ, con hỏi mà. vậy là cãi đó chú, vậy là cãi đó. Phải không cô, phải không cô? Không, nếu có thể nó phải cãi mà bà nó không hiểu không biết thì hỏi. Đúng rồi. Vậy nó sợ cái gì, mẹ có làm cái gì đâu mà sợ. Hay lo sợ. Đó, mẹ đâu có làm gì đâu. Ngoài những cái từ đó có gì từ gì mà không biết nữa, liệt kê một số ra. Mẹ đi nhà cô vườn, mẹ cùng trông để làm rau làm cỏ. Thì bởi cái nó mọc lung tung, mẹ mới bảo lại cho mẹ cái chon. Cái gì? Thì mẹ đào lên, đào cái cỡ lên á. Cái gì bác? Cái chon Là cái Con gì? là cái gì? Cháu có biết à? Cái sạn á hả? Không, tôi bảo lại cho mẹ cái chon với cái vến để mẹ xúc. Cái chon đi đào cỡ lên, cái vến đi để hứng giữa này này xúc này. Nó cứ đứng nó ngẩn ngơ nữa, chứ là mẹ phải chạy vô. Mẹ cái chon là cái ní này, Đúng rồi. cái vến là cái ní này. Tôi không biết. Nghe lạ quá, cái ngớ người. Đúng rồi. Đó thì em phải hỏi đó. Hỏi mẹ ơi cái tròn là cái gì, cái bên là cái gì. Cô lấy ra cô nói sao với con dâu. Thì mẹ mới lấy ra này, cái này là cái chon con này, cái này là cái vến con này. Nên là ô mẹ ơi, đấy là cái này là quế con, nó có cái xuồng và cái xẻng, cái xuồng và cái xẻng. Xuồng xẻng. Con là nghe dễ lắm luôn cô, mà đến nay còn giờ con nghe còn chưa được nữa đó. Đừng nói chi con dâu. Cô cũng đâu có giận con dâu đâu, Không, đúng cũng không? không dần đâu, chứ mà trong cái nói thôi mẹ này. Thôi mẹ xin lỗi con, bởi vì con không hiểu mẹ nói tiếng địa phương. Thì thôi. Có những cái gì khác biệt nhau nữa không? Hay ngoài những cái việc Ngoài đó? ngôn ngữ, cái phong tục gia đình hay là sao đó? Lắm khi đây, ví dụ như ăn uống ba thì hãy cứng chậu. Ví dụ như tôm về á, ba thì bao giờ bà bóc vỏ ra. Bé đi không bóc vỏ thì bảo thế này nó không ăn được chứ mà. Rồi khi về cháu nó ăn, rồi thì nói mẹ nói rồi mà con không nghe chứ cả. Cứ cài ní. Rồi cái giữa là cô ngồi ăn. Cả nhà ăn cơm, ba lại cứ phải ngồi bóc từng con tôm cho cháu nó ăn. Vậy tức chứ. Tại vì em thấy tôm nó cũng không có cứng vỏ lắm. Em cứ nghĩ là trẻ con thì tập cho nó ăn như vậy thì nó sẽ có nhiều chất canxi hơn. Chú con nghĩ là quan điểm của chị cũng đúng nhưng mà là sai. Thì ăn vỏ cũng được nhưng mà mình nhập gia tùy tục chú ha. Đúng rồi. Mình phải nên Nên thay nghe đổi. mẹ chồng chứ. Có bao giờ em cãi mẹ chồng không? Dạ cãi thì chưa dám cãi. Không làm theo lời thôi. Chị đứng hình thôi à chứ chị không có dám cãi. Không làm theo lời, cái chuyện đứng hình là không hiểu rồi. Cái đó. Còn cái chuyện không làm theo lời nữa. Đó. Có những lúc mà con dâu mà không làm theo lời cô thì cô có giận không? Có chứ, có buồn chứ. Lắm khi cũng tự trách bản thân mình, thì tại sao mình làm mẹ mới để nói con không nghe. Nhất là con dâu nữa. Vâng, đây là con dâu. Rồi nhất nữa là cái này nữa này. Giờ hôm nay cũng thổ lộ luôn. Làm mẹ thì ăn chay. Mà con thì cứ mua đồ tươi sống về cứ làm trước mặt mẹ ghét lắm. Thứ hai nữa là nấu ăn trong nhà. Cả thì một thịt nữa, bóc lấy nữa mẹ không chịu được, mẹ lá mẹ hét. Đúng rồi, làm vậy sao được. Mình ăn mặn mà làm đồ mặn trước mặt người ăn chay thì cái đó không nên. Mà lại là chưa thích nấu bếp điện, bếp ga không dùng. Rồi nhà có cái lò củi á, cũng thích. Này con từ xưa như con biết làm, con biết đun củi, con chỉ biết đun bếp điện thế thôi. Rồi mẹ cũng luôn, tự nhiên đứa nó về đấy rồi nó làm đảo lộn cái nhà lên. Giờ rồi có nấu đồ ăn mặn trước mặt mẹ không? Dạ không. Đúng rồi, phải thay đổi đó chứ. Có một cái chuyện này hết sức nhạy cảm nè, tức là tiền bạc á cô. Trong chúng thế này hồi xưa mới về á, thì là chúng nó cứ hàng tháng thì trung bình nó cứ nộp cho mẹ đừng 2 triệu bạc. Chỉ tức cái nào thôi, còn tiền điện đọng nước nói là bố mẹ chờ chịu hết. Đây cũng là một trong những cái hy sinh của người mẹ chồng ha. Đây cũng là một trong những cái cặp mà cũng không có nhiều mâu thuẫn lắm, hợp với nhau. Bởi vì mỗi người chịu khó hy sinh một chút xíu ha. Còn bây giờ thì sẽ có những cái bí mật mà có thể là hai mẹ con không có biết được. Mời cô với lại mời em nhìn về màn hình. Từ trước tới nay thì hai mẹ con chẳng có gì gọi là khúc mắc cả. Lúc đầu thì cũng do cái ngôn ngữ thứ tiếng bất đồng thì hai mẹ con thì cũng nói qua nói lại, nhưng sau này do hiểu nhau hết rồi thì tất nhiên là mẹ con yêu thương nhau rồi thấy hòa thuận, nên cũng mong muốn như vậy được kéo dài thôi. Mẹ thích nhất ở con dâu á là chăm chỉ và chịu khó học tập và thích nấu ăn, hòa đồng với mọi người, và mẹ rất thích rồi. Thấy hai mẹ con rất hòa thuận, rất yên tâm. Còn sắp tới thì vợ thì đang có bầu, nên đây thì biết là mẹ rất yêu thương, nhưng mà Phương Long cũng có nhiều áp lực về vấn đề chút cũng nhiều cái phức tạp
nhiều con cũng biết là mẹ với chị là yêu thương muốn Thu Năm sinh ở trên này, nhưng vì điều kiện mẹ muốn Thu Năm muốn là cho về quê cho tiện, muốn xin mẹ cho vợ về quê thì sinh em bé và cho mẹ vợ tiện chăm sóc, mà ý muốn của vợ cũng là vậy nên mong mẹ thông cảm. Mẹ đừng buồn. Tại vì con cũng không muốn như vậy. Mẹ là thương con hết sức mình luôn. Anh là người ngoài cuộc á, nhưng thấy đúng ra cũng một cái nỗi buồn cho bác gái ở đây. Như thế cũng chưa có giải thích được cái chuyện gì tại sao là phải về quê. Hồi nãy con có thấy trong clip là người chồng nói là người vợ có áp lực. Áp lực gì? Mình có thể chia sẻ để mà mẹ được hiểu hơn. Dạ, áp lực giống như sanh em bé ở trên đây rồi bắt mẹ chồng phải làm đủ thứ, trong khi nằm cữ á, mẹ chồng phải cơm nước, còn mẹ ruột mình thì Thoải mái hơn đúng thoải không? mái hơn. Sao cô suy nghĩ thế nào về Rồi cô thì suy nghĩ thế này thì thôi được, thì nếu như cháu mà muốn thế thì vẫn đồng ý chiếu hai con thôi. Chứ mẹ thì là mẹ đã lo cho xây dựng gả vợ gả chồng, vẫn tổ chức đám cưới cho hai con rồi. Thì giờ sinh con cái thì ông bà cũng muốn để chăm sóc chứ. Để ví dụ sinh cháu ở nhà mình thì như đẻ ở nhà mình ở bệnh viện đấy thuận tiện, thì đến cái ngày được đón cháu về nhà. Và thì như vậy cứ mẹ chăm sóc hai con gái, mẹ đẻ thế nào như mẹ chăm sóc con dâu như vậy, không hề nào giặt giũ cơm nước thuốc thang tiền bạc đi hồi sinh đều chăm lo hết. Nhưng mà lấy chứ theo hai con lấy không đáp ứng theo nguyện vọng của mẹ thì không bị chịu. buồn đấy. Em thấy mẹ chồng khóc như vậy là buồn đấy. Mẹ chồng cũng muốn nhìn thấy cháu trực tiếp vậy. Đúng lúc này em lại bỏ đi về quê. Con cũng rất muốn ở trên đây, nhưng mà Thì thôi vợ chồng cả con đã quyết định rồi thì thôi mẹ không chiêu, chứ chẳng bạn không được ý mẹ như vậy mà cả con như vậy thôi mẹ không ép. Nói chung là hai bên đều có vui vẻ cả, không sao cả. Thế bên ngoại cũng muốn nhìn thấy cháu ngoại, bên nội cũng muốn nhìn thấy cháu nội. nhưng mà ông bà cũng thích ở trên đây thì em sẽ sanh ở trên đây, xong rồi em sẽ về quê. Ở luôn. Xong em về quê ở chừng vài tháng, rồi xong mà em sẽ lên lại Sài Gòn. Bởi vì em biết không, cái tâm lý của cô đây á, anh hiểu. Một người mẹ, một người bà đã nuôi từ hồi lúc 9 tháng 10 ngày. Bà trông rất là nhiều đúng không? Dạ. Trông rất là nhiều để trông hình hài cháu mình như thế nào. Mà đến lúc mà chuẩn bị thấy cháu thì em lại về quê. Nếu anh đứng vị trí anh cũng rất là buồn. Nãy bà nói là bà nói giỏi đấy. Chú, nhưng mà tâm lý của người mẹ ruột của chị này thì sao? Chú phải nghĩ cái tâm lý người mẹ ruột chứ. Nhưng mà con thì lại là tâm lý của người phụ nữ đi. Đối với mẹ ruột của con thì máu mủ ruột thịt rồi thì nó gần gũi hơn. Anh thấy thế này nè, thế này hay nè. Nếu anh đứng ở vị trí khách quan nha, em cứ sinh ở đây. Khi mà chuẩn bị sinh á thì có thể mẹ ruột sẽ lên. Khi mà sinh ra cháu rồi đó thì mẹ ruột, mẹ chồng, hai bà được ôm cháu vào lòng, vui vẻ với nhau. Có thể tuần đầu tiên khi mà khỏe rồi, có thể là em về dưới quê, như thế thì nó hài hòa hơn. Như thế thì cả hai người đều hạnh phúc hết. Con cũng có suy nghĩ như chú, nhưng mà cái người mẹ của chị này với lại bác thì có ở chung được với nhau hay không? Cứ xuống ở đấy nhà đấy không sao hết. Bác mong muốn là con dâu và con trai vẫn ở mãi mãi trong nhà của bà, không muốn ở riêng. Nó vẫn có tư tưởng ở riêng hay sao á. Rồi, mong muốn của em với mẹ chồng Mong như muốn thế của nào? em là muốn bố mẹ chồng sống với cùng với tụi em lâu dài, sức khỏe thì luôn khỏe mạnh. Em cũng rất thích được ở chung với bố mẹ. Dạ. Hôm nay thì cảm ơn hai người phụ nữ đẹp nhất trong gia đình đã đến đây để tham gia chương trình, để chia sẻ những cái mâu thuẫn để chúng ta có thể giải quyết với nhau. Vậy thì hai người hãy ôm chặt lấy nhau nào. Chúng tôi muốn tạo điều kiện để gắn kết chặt với nhau nữa. Rồi nói gì với mẹ chồng đi. Từ nay con sẽ không làm mẹ buồn lòng nữa. Dạ. Mẹ cảm ơn con, nếu như con vẫn thực hiện như lời hứa thế này mẹ vui lắm. Thấy mà thương quá. Hy vọng rằng khi cháu bé chào đời sẽ có được ông bà ngoại, ông bà nội cùng niềm vui với nhau. Chúc cho hai mẹ con thật nhiều sức khỏe. Chúc mẹ tròn con vuông nhé. Chương trình cũng có phần quà gửi đến bác. Dạ, con chúc bác nhiều sức khỏe, chúc chị mẹ chồng con vuông và gia đình luôn luôn hạnh phúc. Thưa quý vị, chắc chắn rằng mẹ chồng nàng dâu bao giờ
muôn đời nay nó vẫn thế, vẫn có những cái mâu thuẫn khúc mắc mà không thể giải quyết được. Hy vọng là chúng ta trao đổi thẳng thắn với nhau để chúng ta hoàn thiện hơn, tốt hơn, để kết nối những thành viên gia đình lại với nhau. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là hạnh phúc trong gia đình. Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ rất là quen thuộc 15:40 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Còn bây giờ thì Lê Lộc và Quyền Linh xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Con quen với cô đó, nói là mẹ nhận xét sao. Cô ấy thì thấy có vẻ mộc mạc, không có trang điểm, không có gì hết, coi như là không có chảy chuốt. Thấy là mẹ cũng nhìn cái nét của mẹ cũng phúc hậu lắm, nên mình nghĩ chắc mẹ không khó tính vậy đó. Thì mình sợ lắm, thì mình cũng ăn mặc tươm tất hơn tí xíu. Anh nói là mẹ anh dễ lắm, không sao hết á, cứ về đi. Không sao đâu, thì cái em đi về. Với con mình chỉ dạy cái nào chỉ dạy thì chỉ, nếu đó thành con dâu của mình. Ví dụ như hai chồng em gây lộn, toàn là em mét mẹ không, em mét mẹ nhiều hơn là ảnh mét. Mẹ chồng nàng dâu buồn nhiều khi ở nhà mua bia về nhậu luôn. Có chị chồng em nữa. Hai mẹ con với chị dâu, chị chồng.